Tủ quần áo này từ lâu đã trở thành nơi để các loại thuốc, dụng cụ y tế của bé Nguyễn L. Nguyễn L là con trai đầu lòng của hai anh chị Hoàng Trang. Bé đã được 21 tháng nhưng mới biết đi và còn chậm nói. Ngoài việc bị viêm gan bẩm sinh, bé còn bị rối loạn chuyển hóa glycogen hay còn gọi là Pompe, một trong những căn bệnh hiếm gặp ở Việt Nam. Bệnh con nhà tôi thì phải điều trị dài ngày và phải điều trị cả đời. Tiền thuốc thì rất là đắt đỏ. Mỗi một lần đi điều trị ở viện cho con tôi là hiện tại cháu đang là 9,5 cân thì cái mức tiền là 87 triệu một lần, mà một tháng nhà tôi phải đưa cháu đi viện điều trị 2 lần. Vậy là một tháng là mất gần 200 triệu và cả năm phải đi 24 lần. Và cháu cứ sống được đến ngày nào là gia đình tôi phải đưa cháu đi viện ngày đó. Tính ra, nếu như không được hỗ trợ điều trị thì con số này lên tới gần 2 tỷ đồng một năm. Hơn nữa, số tiền cho một lần truyền enzyme còn tăng lên khi mà trẻ lớn hơn. Ngoài việc truyền enzyme, bé Nguyễn L còn phải điều trị bệnh suy tim nặng. Hiện tại cháu đang bị suy tim, và cái chức năng tim bị suy giảm gần như hoàn toàn. Nên là các bác sĩ ngoài việc điều trị ở viện thì con nhà tôi đang điều trị theo hướng là điều trị suy tim tích cực. Ngoài ra thì cháu rất hay bị viêm phổi. Tình trạng của cháu rất hay phải dùng các cái thuốc như kiểu thuốc ho, kháng sinh. Và trong nhà tôi thì lúc nào cũng phải có máy khí rung. Thì cháu có thể dẫn tới là khó thở bất cứ lúc nào. Nên là lúc nào trong nhà cũng phải có máy khí rung để hỗ trợ về cái đường thở cho cháu. Tiền thuốc điều trị thì tốn kém. Thêm vào đó, chị Trang còn phải nghỉ việc dạy học để ở nhà chăm con. Chồng cũng phải chuyển nghề nhằm tăng thêm thu nhập. Tuy vậy, anh vẫn phải dành thời gian bên vợ con. Trước đây thì cả hai vợ chồng đều đi làm, lại thì buộc tôi phải ở nhà vừa chăm con vừa buôn bán kinh doanh thôi. Suy sụp tinh thần, lo lắng và thậm chí là sợ hãi, nhưng vượt lên tất cả, cặp vợ chồng trẻ này vẫn luôn tạo cho mình sự lạc quan để chiến đấu với bệnh tật cùng con trai nhỏ.